Xin mời quý vị thưởng thức một dòng hát đặc biệt cho đêm nay. Xin mời quý vị thưởng thức qua tiếng hát của nghệ sĩ ưu tú ngôi sao sân khấu Nam Tài Danh Đào Vũ Thanh. Một tràng vỗ tay quý vị. Chưa hát là tặng quà, vỗ tay nữa khoái quá khoái rồi. Đào Vũ Thanh xin kính chào và kính chúc tất cả quý vị có mặt ở nơi này với lời chào lời chúc thân thương giang sử như ý tây sử các phường. Chúc cho mọi người công danh sự nghiệp ăn nên làm ra phú quý rạng ngời luôn luôn hoàn hảo tuyệt vời để góp sức cho đời cuộc sống ấm no. Sẵn đây do có chương trình văn nghệ thanh mượn qua lớp một điều xuân tình họ sự sang xe cống bông trầm ngũ cung âm nhạc tài tử cai lương. Tháng bảy là mùa vu lan báo hiếu tụ viện linh thú tổ chức chương trình văn nghệ cúng dường mùa đại lễ vu lan quý vị gần xa đến ủng hộ nơi này tu viện rất là vinh hạnh được quý phật tử đến ủng hộ ngôi chùa tu viện linh thú rất tuyệt vời. Con cảm ơn chủ trì là Nữ Tâm hôm nay rất là hội ngộ cứ hát cứ ca nghệ sĩ mình ơi đừng có ngần ngại mình đã đến đây thì mình hãy hát hát hết mình mùa đại lễ Vu Lan. Và một lần nữa con cảm ơn sư chủ trì tao điều biển anh em nghệ sĩ đến nơi đây văn nghệ mùa Vu Lan năm này nhớ là năm sau nhớ kêu tụi con lên. Và mô Phật sư thích nữ Như Tâm ơi sư là chủ trì của tu viện linh thú đã tổ chức chương trình văn nghệ để mừng mùa đại lễ Vu Lan. Sư đã gieo duyên cho nghệ sĩ ca sĩ và nhạc sĩ âm thanh ánh sáng đến đây góp phần văn nghệ cúng dường và cảm ơn cành hoa tươi thắm của cô vừa ban tặng. Quý vị ơi nãy giờ nhạc sĩ đàn cho nghệ sĩ hát Đào Vũ Thanh giới thiệu qua là thanh dân văn liêm thành vinh và nhạc sĩ văn cường. Nhạc sĩ đến nơi đây là nguyện tâm đợt đáy cúng dường không có cầu lợi gì tất cả chỉ mong mang tiếng đời qua quyền với lời ca. Vì vậy anh em nghệ sĩ chúng ta hãy hát hết mình với nhạc sĩ tài hoa hôm nay đến tu viện linh thú Đào Vũ Thanh cùng nhiều để đáp lại tấm chân tình quý vị ủng hộ mấy lâu nay và đặc biệt tối hôm nay mình cùng nhau tao ngộ. Vậy bài hát tiếp theo là bài giọng cổ bài hát sư thích minh giới thừa là ý nghĩa Vu Lan. Giờ đây dự lễ Vu Lan băng quăng nhau
thể sanh bằng công mẹ hiền. Ôi biển rộng mênh mông nhưng thuyền kia còn có ngày cập bến, núi dẫu có cao còn có người lên đáng, nhưng tình mẹ cho con thật vô bán vô. Thần thánh diệu dụng một liên chẳng lòng muốn tìm gặp mẫu thân. Chỉ âm dương cách trở đã bao năm, dùng thiên nhãn ngài nhìn xem trong ngàn coi. Nhưng hỡi ơi thấy mẹ mình còn đau nơi địa ngục, bàn tay lại dương cầm quỳ đặng lại đức Như Lai. Một liên ông nên biết mẹ của ông đang thống khổ chốn A Tỳ, vì ký sanh tiền chẳng tin tội phước chi mà còn lại kinh khi hàng tăng chung. Lời bón sen kêu một kiền liên Bồ Tát. Xin Phật từ bi rộng lòng chỉ dạy phương pháp báo ân cứu độ thâm. Tình nghe chuyện người
ơn đã đền hai chữ báo ơn, không chỉ có dân cơm hay dời nước mà phải giúp mẹ cha tạo phước khi ăn chay và niệm Phật tu hành. Vì người buồn cảnh có vui đâu, cha mẹ khổ tinh thần thì vật chất kia trở thành vô nghĩa. Đó là những ai còn cha và mẹ, còn với những người mất mẹ lìa cha. Phương pháp đáp đền dưỡng dục cụ lao, phải thành khẩn bằng tâm không sai biệt. Lễ tự tư Vu Lan Văn Hồi là ngày Phật trời xá tội chúng nhân. Lòng chân cầu thần chư tăng tâm thanh tịnh trong ba tháng an cư kiếp hà, đại chú nguyện cho cứu quyền thắng tổ hương hồn mẹ cha sớm siêu độ nơi cõi lành. Cha già như Phật Thích Ca, mẹ già như Thệ Phật Bà chùa lễ Phật đền ơn sanh thành. Và đạo đức Thanh rất là xúc động với bài hát này, chẳng giấu gì quý Phật tử, tại vì hôm nay có mẹ đạo Vũ Thanh đi. Lúc nãy Thanh ca ngoái về mẹ, cảm xúc mới dâng tràn. Tại vì con người, tất nhiên là trong cõi đời chúng ta ai cũng phần lầm lỗi, tức là đối với cha mẹ. Mình không phải là thánh nhân thì phải có lỗi thôi, nhưng lỗi lầm xin mẹ hãy thứ tha. Quỳ dưới đây con thành tâm sám hối. Mùa Vu Lan là mùa hiếu đạo, rạo rực trong lòng mẹ ơi con thương nhớ. Mà đạo Vũ Thanh cảm thấy rất là nghẹn lời, hát không ra lời cả nhà. Dạ. Bài hát vừa qua rất là có ý nghĩa mà tất cả quý Phật tử gần xa đã nhân chút thời gian quý báu đến với tu viện Linh Thú nhân mùa đại lễ Vu Lan, xin chân thành cảm ơn. Dạ, nghe buồn khóc quá trời, không biết quý vị còn chịu đựng được không ạ? À? Bán nữa hả? Dạ. Thì bài này không có khóc nha, nén lại xíu nha. Dạ. Bài hát được mang tên Tìm Mẹ Nơi Đâu của Sứ Thích Bên Giới. Trong quên bốn của đạo Vũ Thanh xin vị cùng thưởng thức. Thanh xin phép bài này cho Thanh được hát 5 câu nha. Dạ, hai cô sáu. Dạ, tại vì cô sáu ý nghĩa quá mà hát hai bài nữa là cái dài quá. Đừng hai cô sáu cho em nha, cho lạ chút. Đầu với cô sáu, qua cô sáu kia luôn. Đêm nằm trăng trở băng khoăn, nhớ gì kỷ niệm thắm ân mẹ. Mẹ ơi,
con thân cầu, con trái gái qua trời cầu, linh hồn mẹ siêu thăng, đi bao xót xa đời lòng lệ tuôn dòng con cũng lên thành công. Cảm ơn chú nhỉ. Mẹ hiền sống con nơi miền dương. Con xin cắn ghi trong lòng hướng suốt đời không bao giờ quên. Ngoài sân chim lá rơi rơi khiến con ngắm ngồi mẹ ơi. Xa rời bóng hình thân yêu con bây giờ trở thành tình thương của đấng sanh. Mẹ dặn ước nhường khung, mẹ hy sinh cả cuộc đời để nuôi dạy con khôn lớn. Đến khi con thành danh thì mẹ ơi nhớ những khi gia đình đang tung điêu, mẹ phải chắc chiêu nuôi mấy đứa con thơ. Giờ hồi tương lai chuỗi ngày dài cơ cực, căn nhà nghèo mẹ phải lấy mà bóng sông thay không. Nhớ khi ngoài trời đất phất hạt mưa tuôn, trên chiếc xuồng ba lá mẹ bận bồng trên cánh đồng nước luôn. Mẹ có tôi còn được tôi khi hồ bằng chú, là vì mẹ hiền đã dắt sữa nuôi con. Bởi có câu nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, giờ đây dù cho con có đi bốn phương trời cũng không tìm thấy được mẹ yêu. Cứ mỗi buổi chiều nghe tiếng chuông điểm ngân nga, con chợt nhớ hôm nào mẹ con mình đi chùa lễ Phật. Nhưng bây giờ thì không còn hình bóng mẹ, con đi lễ Phật một mình nỗi buồn quá mẹ. Càng thương càng nhớ biết tìm
nhưng rằm tháng bảy không chỉ là ngày báo ân mẹ, mà còn có phần hiếu thảo dành để cho cha. Nên mùa du lan ngoài bông hồng cài áo tượng trưng cho mẹ, nhiều nơi buộc thêm dải nơ để tỏ lòng thương nghĩ đến cha. Cha mất nơ trắng, cha còn nở xanh, cha mẹ sống toàn thì cài hoa hồng nở xanh. Mẹ cha đều mất thì cài hoa trắng nở trắng. Cha còn mẹ mất thì nở xanh hoa trắng, mẹ còn cha mất thì nở trắng hoa hồng. Mỗi người con nên để lòng cả hiếu mẹ cha, mà cả hiếu nên nhớ là không bao giờ đủ. Tình cha mẹ cho con chớ không phải là giấy mượn nợ, không thể gọi là cá đu hay dư. Xin cảm ơn. Tại vì bài hát phá cách, tại vì thời gian có giới hạn cho nên Thanh hát hai bài ghép qua. Cho nên nãy Thanh nói hai câu sáo, cho nên nhạc sĩ nghe không rõ, cho nên nghĩ là Lý Công Sáo. Đợi cái chầu qua Lý Công Sáo. Dạ. Tại vì Thanh ca Thanh không dặn trước. Mà nếu như ca hai bài ý nghĩa luôn thì nó dài quá. Dạ. Cho nên quý vị nghe và xem thì hãy hết sức thông cảm. Dạ. Tại ca này nó lạ mà không hỏi, không có nói nhạc sĩ cho nên là không nghe được gì hết, chỉ ra dấu thôi. Hai câu sáo nghĩ là Lý Công Sáo. Đờn chầu Lý Công Sáo. Dạ. Còn cái bài lúc nãy Thanh ca con sáo cuối cùng á thì một bài dài nữa. Đó. Dạ. Trời ơi, ca tiếp hả? Sao nãy không chịu nói vậy thì mình đâu có ca kiểu này. Dạ hả?